Video này được chia sẻ cách đây vài năm trước. Nó đã từng tạo ra nhiều cuộc tranh luận không hồi kết bởi nội dung bên trong ẩn chứa điều gì đó khó có thể đưa ra một kết luận rõ ràng. Được biết, video được ghi lại trên một dãy núi ở Thụy Sĩ bởi một người đàn ông không rõ danh tính. Vì trước đó người này có nghe thấy những âm thanh kỳ lạ vang ra bên trong một khu vực nhất định trên núi khi ông vô tình đi ngang qua nơi ấy. Ban đầu, ông không bận tâm nhiều về những âm thanh đó, nhưng hầu như mỗi lần đi ngang qua nơi đây, ông đều nghe thấy âm thanh này. Nên, vào một đêm thay vì tình cờ đi ngang, ông quyết định tìm đến để tìm hiểu xem chính xác âm thanh lạ kia được tạo ra bởi điều gì. Và khi đến đây, đập vào mắt ông ấy là những điều nằm ngoài sức tưởng tượng của ông. Ne znam da li je moguće. Ne znam da ste videli ili mislim možda što sam sam ovde, kao da mi se učinilo. Ne znam da ste videli, molim vas zavratite. Ništa se ne vidi. Ništa ne vidim i dalje. Čini mi se kao da je mrdnulo malo. Ovo mrdnulo. Čini mi se kao da je mrdnulo malo. Čini mi se kao da je mrdnulo malo. Ovo mrdnulo. Ovo mrdnulo. Theo lời người đàn ông nói, ông không chắc máy quay có ghi lại được hai hình thù kỳ lạ kia không, nhưng mắt ông đã nhìn thấy chúng. Thậm chí ông còn nói trong thời gian thực dường như mình đã nhìn thấy chúng di chuyển nhẹ nhẹ. Nếu bạn nhìn ra hai vệt trắng kỳ lạ kia có hình dáng giống người thì bạn không phải là số ít nhận thấy điều đó, vì đa số người xem cũng thấy như vậy. Ban đầu có người cho rằng đó chỉ là hai bức tượng, nhưng sau khi nhìn thấy sự chuyển động và nhất là cả hai hình dáng, nó có phần mơ hồ, không được rõ nét như cây trụ đứng giữa kia. Và có thêm một chi tiết mà theo nhiều người nó cũng không bình thường, đó là chiều cao. Hai bóng trắng có chiều cao đáng kinh ngạc. Theo lời người đàn ông nói, cây trụ đứng giữa kia cao hơn 2 mét, nhưng bạn có thể thấy hai bóng trắng kia cao hơn cây trụ. Một số người tinh mắt còn đoán rằng hai vệt trắng có thể là thiên thần, vì cả hai đều có một hành động giống như đang dang hai tay ra, một cử chỉ rất giống của Đức Mẹ Maria. Nhưng có một số ý kiến riêng lại nghĩ khác. Họ cho rằng những gì camera ghi lại thực chất chỉ là ảo ảnh quang học sinh ra do sương mù dày đặc phản chiếu ánh trăng, đặc biệt ở vùng núi cao. Khi hơi nước trong không khí kết hợp với ánh sáng lạnh từ trăng, chúng có thể tạo ra các dải mờ giống như hình người. Đây là một hiện tượng được gọi là Spectre of Brocken, đã từng được ghi nhận nhiều lần ở dãy Alps. Hơn nữa, chất lượng video khá kém khiến các chi tiết bị mờ,
dễ khiến người xem tưởng tượng ra một hình dáng, nhưng trên thực tế chúng không tồn tại. Tuy nhiên, không phải ai cũng nghĩ giống họ. Một số người cho rằng thứ mà người đàn ông nhìn thấy và đã ghi lại được chính là một dạng hiện tượng chưa được xác định rõ bản chất, còn có tên gọi là ánh sáng linh thể, đã từng được nhắc đến trong các tài liệu tôn giáo cổ. Dù đã có hàng loạt giả thiết được đưa ra, nhưng đến nay vẫn chưa có ai xác định được chính xác hai vệt sáng này là gì. Vậy còn bạn nghĩ sao? Đây là một hiện tượng của tự nhiên hay một điều gì khác không liên quan đến thế giới chúng ta? Kể từ khi video của Charlie Gao được nhiều người biết đến, cũng là lúc mọi người bàn luận rất nhiều về các sự việc khó giải thích này. Anh ta nói rằng không rõ nguyên nhân, nhưng các hoạt động lạ luôn xảy ra ở phòng ăn, đặc biệt là nơi thiếu ánh sáng, tầng hầm. Lee Gao nói các hoạt động lạ như vậy diễn ra ngày một dữ dội hơn. Điều kỳ lạ là không rõ vì sao các sự việc ấy luôn xảy ra vào ban trưa. Một ngày nọ sau một chuyến đi, anh trở về nhà thì đập vào mắt anh là một khung cảnh hỗn độn. Đoán rằng lại có chuyện gì đó xảy ra trong lúc mình vắng nhà, nên anh đã kiểm tra lại góc quay an ninh trong phòng ăn thì thấy được những điều không thể lý giải này.
Legal nói lý do sau khi nhận thấy điều bất thường xảy ra, anh đã nhanh chóng đi xuống tầng hầm là vì trước đó những điều kỳ lạ cũng đã từng xảy ra ở nơi ấy. Nhưng anh không ngờ, không lâu sau khi bước xuống, đột nhiên cánh cửa tự đóng sầm lại một cách đầy mạnh bạo, khiến anh giật mình chạy ngược trở lên và nhìn quanh như muốn tìm ra ai đã khiến cánh cửa đóng lại như vậy. Không tìm ra câu trả lời nên anh đã nhanh chóng rời đi như muốn chạy trốn khỏi ngôi nhà. Những ngày sau, mọi thứ trong nhà trở lại yên ắng một cách kỳ lạ. Legal nghĩ rằng có lẽ mọi chuyện đã ổn hơn. Nhưng vào một buổi sáng khi anh và vợ phải ra ngoài vì công việc, trong nhà chỉ còn con chó của hai vợ chồng, thì dường như lại có chuyện gì đó không ổn xảy ra với nó. Như thể có một ai đó đang muốn chơi cùng với con chó. Nhưng với sự phản ứng của chú chó như muốn nói lên rằng nó không có hứng thú. Và cũng trong khung cảnh ấy, các sự việc lạ lại bắt đầu. Đầu tiên là sự di chuyển bất ngờ của cái ghế kia. Sau đó một tiếng tách được nghe thấy. Lập tức bên kia phía trái hành lang, một cánh cửa phòng tự mở ra. Và cuối cùng là các món đồ được Legal treo lên tường lần lượt rơi xuống sàn. Rất lạ. Một số người tin rằng với các hoạt động như vậy, rất có khả năng căn nhà của Legal đang tồn tại một dạng năng lượng nào đó đủ mạnh, khiến cho các đồ vật trong nhà bị tác động một cách mạnh bạo như vậy. Bên cạnh đó cũng có một số ý kiến hoàn toàn trái ngược. Họ lý giải rằng mọi chuyện xảy ra đều có nguyên nhân cốt lõi bên trong. Rất có thể những gì chúng ta thấy chỉ là sự kết hợp của áp suất không khí thay đổi giữa tầng hầm và không gian phòng ăn, nhất là khi cửa sổ hoặc lỗ thông gió mở lệch hướng đã tạo ra một luồng gió nén khiến cánh cửa đột ngột tự đóng. Thậm chí người hoài nghi còn cho rằng các video của Legal đã được dàn xếp trước vì góc quay luôn cố định một vị trí. Mọi sự việc kỳ lạ quá dễ để thực hiện thủ công. Nhưng còn với suy nghĩ của bạn thì sao? Bạn có cho rằng những gì xảy ra trong nhà Legal chỉ là trò dàn dựng tinh vi, hay thật sự trong ngôi nhà này có điều gì đó khó lý giải hơn? Hãy cho mình biết suy nghĩ của bạn nhé. Những ngày qua trên các hội nhóm đang chia sẻ các video của một người phụ nữ có tên là Misty. Được biết đằng sau video này ẩn chứa một câu chuyện đáng lo ngại. Người phụ nữ cho biết vào một đêm trong khi chồng cô đi làm thì bên trong nhà có chuyện gì đó kỳ lạ xảy ra. Anybody have one of those VTech baby cameras? It keeps glitching out and it has woken me up so many times tonight. I thought it was just background noise, but the last time I swear I heard music playing. Đầu tiên, không rõ nguyên nhân vì sao chiếc camera trong phòng con gái của Misty đột nhiên bị trục trặc. Qua ngày hôm sau,
Trong khi làm đồ ăn cho con trai thì điều kỳ lạ này bất ngờ xảy ra. Get everything out. I turn the blender on. I start blending the shake. I'm cleaning up from making lunches and putting stuff away in the pantry. And all of a sudden, literally the loudest sound, I turn around and me and my son are like, what the f***? The blender literally flew across the kitchen. I'll post a picture, but it came unplugged. The motor's on the floor. The jug that holds all the contents is splattered everywhere. There's shake all over my cabinet. Misty cho biết đứa con gái 10 tuổi Olivia của cô không còn ngủ trong căn phòng năm xưa nữa, vì hiện tại căn phòng đó đang dành riêng cho em trai, còn cô bé thì ngủ trong một căn phòng lầu trên. Tuy nhiên chiếc giường cũ của Olivia vẫn còn bên trong căn phòng cũ. Cho đến một đêm nọ, trong khi kiểm tra góc quay trong phòng con trai, Misty đã vô tình nhìn thấy có thứ gì đó đang lấp ló trên chiếc giường cũ của Olivia. Oh my god, you guys. Oh my god. So I've been recording the baby monitor anytime the sound or the motion detection goes off so that I can show my husband because he's on the road and I wanted to send him all this crazy shit that's been going on. Watch this video and tell me what you see. I literally ran up there so fast. There's nothing in her room. I brought her downstairs. The motion and sound detectors are still going on. I'm freaking out right now. Ngay phía trên đầu cầu thang có một thứ gì đó màu đen, dường như nó cũng đang di chuyển. Nhưng điều kỳ lạ là mặc dù ngay khi nhìn thấy thứ không xác định, Misty đã đi nhanh vào phòng kiểm tra nhưng cũng không phát hiện ra gì cả. Và ngay khi video được nhiều người biết đến, họ đã yêu cầu Misty quay lại cận cảnh khu vực nơi xảy ra sự việc lạ này. Cũng từ đây, mọi chuyện trở nên đáng lo ngại hơn. Okay, a lot of y'all were asking about the room situation, so I'm going to run that through real quick. We moved my daughter from this room into this room. She got new furniture. That's why the bunk bed is still in there. Then we moved the baby from my office, which used to be her bedroom, now it's my office again, up into this room. So this is the attic that's in between the rooms that I was talking about that's cracked. It's been that way for a while, so it's not something that I'm overly concerned about, but y'all have got me freaking out in the comments. I cannot even breathe walking in this room, so I am truly terrified, but I'm gonna walk y'all in here real quick. This is the bunk bed. This is where I took her out of her crib, ran up the bunk bed. There was nothing up there when I came. We have her rocking chair, her changing station, her closet with all of the stuff that we still need to put up. This is where I have everything that was gifted. I know a lot of y'all were saying check stuff that came from a thrift store or that wasn't yours because it might be causing it. I will show you guys up here. There's nothing suspicious. There's no hair from like a rat or something that could have came in. This is marker. These are still tucked in on the sides, like they're still tight from, you know, if somebody was trying to be underneath the blankets. I don't think that's plausible. So I don't know. I have no idea what could be causing it. Oh my God, it's rocking. Ngay khi bước xuống cầu thang, đập ngay vào mắt Misty là sự di chuyển đầy bất ngờ này. Vì không thể lường trước nên khi vô tình nhìn thấy, cô ấy đã sợ hãi hét lớn gọi các con và chạy thẳng đến nhà ba mẹ ruột của cô, ở lại luôn bên đó chờ cho đến khi chồng cô trở về. Sau khi câu chuyện và các video của Misty được nhiều người biết đến, một số người cảm thấy lo lắng cho con trai Misty. Vì theo họ, chuỗi sự việc đã xảy ra kể từ khi camera trong phòng con gái bị trục trặc trước khi mọi chuyện lạ bắt đầu. Rồi đến đêm hôm sau lại xuất hiện một vệt đen ngay trên chiếc giường cũ. Cho đến việc chính mắt Misty nhìn thấy sự chuyển động bất ngờ này, tất cả đều xảy ra trong căn phòng cũ của Olivia, như thể muốn nói lên rằng bên trong đang có một thứ gì đó mà Misty nên tìm hiểu kỹ trước khi mọi chuyện trở nên tệ hơn. Tuy nhiên với một số người thì các sự việc trên đều có thể giải thích. Ví dụ từ việc camera gặp trục trặc đối với các thiết bị điện tử bị hư hỏng hay gặp lỗi trong thời gian sử dụng cũng là điều thường thấy. Và còn việc chiếc ghế tự lắc lư hay một thứ gì đó lấp ló trên chiếc giường cũ của Olivia, rất có khả năng đó chỉ là những trò nghịch ngợm của các con vật nuôi trong nhà mà thôi. Một con mèo chẳng hạn. Vậy từ góc nhìn của bạn, bạn có nhận ra điều gì khác nữa không? Từ cái ghế lắc lư đến sự xuất hiện lấp ló này, tất cả là một chuỗi sự kiện có liên quan hay chỉ là sự trùng hợp có thể giải thích bằng logic? Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp.
Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.